rất là ngon ở trong các nhà hàng cơm niêu, trong những cái quán cơm. Thì hôm nay em sẽ hướng dẫn cho anh chị làm cái cá lóc kho tiêu này ha. Em có xin được ở ngoài chị cá đồng ngoài chợ mấy con cá lóc đồng, với lại em chuẩn bị ít thịt ba rọi làm món này. Ok, anh chị vô bếp làm cùng em cho cả nhà ăn cơm món này thì khỏi ai chê. Ok không? Vô. Rồi để kho cái này thì mình chuẩn bị một ít hành lá, hành tím ha, với mấy trái ớt, 2 trái ớt ha. Rồi hành tím thì em cắt lát ra, hành lá đậu hành em cũng cắt nhuyễn ra luôn. Rồi em lấy ra một ít ha, em bằm nhuyễn, bằm chung với 2 trái ớt ha. Rồi là dùng 2 con đồ lòng đao bằm nhuyễn ra. Đấy, cái này để tí mình ướp này, rồi để ra dĩa để 2 cái mình để riêng ra. Rồi xong. Bây giờ thịt ba rọi này, anh chị thích thì lột da, không thích thì cứ để da vậy luôn ha. Rồi cắt nhỏ nhỏ như thế này nè, tí mình áp chảo lấy mỡ, sẵn mình ram với cái cá kho của mình cho đó ngon ha. Đây em có cá lóc đồng nè, rồi em đi tìm con nhỏ nhưng không có thì lấy con to này cũng được, không sao. Rồi bây giờ mình cứ cứa ra nè, cứa thưa ra. Con cá này nó cũng hơi nhỏ chứ cũng không to lắm đâu, nó cũng dễ thấm. Rồi ok, muốn ướp cá thì mình phải làm cho nó đúng cách, ướp thấm tháp và ngon lành kho nó mới ngon được ha. Rồi mình ướp cái hành tím với đậu hành với ớt bằm vào đây nè. Rồi cá kho tiêu thì mình phải cho nhiều tiêu vô nha anh chị, ít tiêu thì nó sẽ không ngon đâu. Rồi nửa muỗng cà phê muối nè, đấy, 1 muỗng cà phê hạt nêm nè, rồi 2 muỗng cà phê bột ngọt nè, đấy, rồi 2 muỗng cà phê đường, rồi 1 muỗng canh nước mắm nha, đó, 1 muỗng canh đầy luôn. Ok, như đây là vừa ngon ha, vừa ngon với nhà em nha. Rồi ok, trộn lên, đấy, trộn đều lên nha anh chị, trộn đều ướp cho nó thấm tháp vô. Rồi để ít nhất là 1 tiếng đồng hồ đó. Rồi bây giờ em bắt cái chảo lên nè, cho cái thịt ba rọi của mình vô xào áp chảo cho nó ra mỡ nha, kiểu như mình ram tía cạnh đấy, nhưng mà không cần cháy đâu, nó vàng rồi ra mỡ là được. Rồi ok, cho cái hành tím vô này, đấy, mình cho hành tím vô xong mình xào cho nó thơm lên, thơm hết lên. Rồi bắt đầu mình vừa gấp con cá này, gấp con cá thôi, đừng để đổ gia vị vô nha anh chị. Gấp con cá bỏ vô, bỏ cho đều vô này. Rồi mình sẽ trở qua trở lại ha, cho nó co săn con cá lại một miếng cho nó ngon lành ha. Đây làm như em á. Rồi cái mà nước ướp cá này mình còn này, mình trôi vào đây khoảng cỡ nửa muỗng canh mật ong vào đây. Anh chị biết để làm gì không? Rồi đánh tan này để mình làm cái màu cho lúc mà cái cá nó cạn nước á, làm cho cái màu nó đẹp mà nó thơm lên đấy nha anh chị. Đấy, làm như em này, anh chị cứ làm như em đi, thử một lần này, ngon cực kỳ luôn. Rồi ok, khi cá kho mình đổ hết cái nước này vô này, đó, đổ hết vô đây luôn, ngon lành cành đào. Rồi anh chị cứ sắp xếp đầu đó cho nó thấm tháp ha. Đấy, trở qua trở lại cho nó thấm tháp ha, thấm tháp đều hết cá của mình nha. Đấy, cứ trở qua trở lại anh chị xuyên cỡ. Cá này mình ướp lâu thì nó rất là cứng, anh chị không có sợ nát về đấy đâu, đừng có lo. Cá đồng nó dai, thịt rất là ngon. Đấy, bây giờ em ập nắp lại. Cái đầu tiên là mình sẽ làm cho nó chín con cá nha, nó chín và nó thấm. Đấy, đừng nấu lửa như nhỏ thôi, đừng nấu lửa to nha. Rồi ok, rồi giờ này là ok này, ngon này. Đấy, bây giờ anh chị coi em trở con cá lên cái mặt dưới nó này, thấy chưa? Đấy, nếu anh chị không có mật ong á, thì cái mặt này nó không bao giờ đẹp tầm như thế này đâu, em dám bảo đảm anh chị luôn. Đó, bây giờ lại giai đoạn mình ram cho nó khô cái nước lại này. Cá kho tiêu thì nước nó phải khô nha, nó không có được lẫn a lẫn ẹo lên lĩnh nước nổ lên phền như cá kho tộ được. Đó, cho nên là nó phải có đầy đủ đồ mà kho nó mới ngon được. Đó, anh chị coi nè, chỗ này thì em không cắt đâu, em cứ để im vậy. Em cho cái khúc này anh chị nhìn anh chị để ý em ai làm cho nó ngon ha. Rồi đây nè, em cứ làm em cái video này, cái khúc này nó hơi dài xíu, em không cắt nha. Bây giờ mình cứ ram vừa lớn một xíu anh chị nhìn cái mặt nó này, mình đã không? Thấy chưa? Nó vàng mà nó xém cái có mật ong á vậy. Nếu không có mật ong thì mấy cái mặt này nó lên màu không bao giờ đẹp, tại vì kho tiêu thì mình đâu có ướp màu anh chị, đúng không? Nếu mà kho khác thì mình có ướp màu, với kho tiêu thì thôi không có ướp màu miếng nào, cho nên là mình phải cần tí mật ong bỏ vào đây để cho khi mà mình làm ram nó khô nước ấy, nó tạo cái màu, nhưng mà cái màu nó cực kỳ đẹp nữa, màu nâu đỏ rất là đẹp luôn. Cũng gần ok rồi đó. Anh chị đợi xíu ha. Rồi cái này là xong nè, anh chị coi em cỡ cái mặt cá dưới lên nè, anh chị nhìn coi. Thấy chưa, cái màu nó lên đẹp chưa? Mà có cái màu này cái miếng cá nó mới thơm được nha anh chị. Đó, chứ không phải đâu. Ôi trời ơi, nhìn là muốn ăn cơm ngay liền nhá, đừng có nói gì đó. Thấy chưa?
chưa? Rồi ok, như thế này là xong chứ gì đâu nữa. Rồi ok, tắt bếp luôn là được. Đấy. Giờ bỏ ra dĩa thôi, chẳng có cái làm gì nữa. Rồi chuẩn bị ăn cơm rồi, cho cá vô này. Cho hết mấy cá này em có ba con. Rồi cho mấy miếng thịt lên luôn, miếng hành lá lên luôn. Đây, chị nhìn thấy chưa, hấp dẫn chưa? Đấy, rồi để em cho mấy miếng ớt lên nữa. Xong. Mời cả nhà thưởng thức cá kho tiêu chung với thịt ba rọi, quá trời là đã luôn. Ok.